Xin chào tất cả các bạn đã quay lại bếp nhà của Hạnh. Mình nghe chị mình nói hồi xưa mợ ba mình làm bánh ít lá gai cực lắm, phải quết lá rất công phu. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thực hiện món bánh này không cần quết lá, nhưng thành phẩm vẫn tuyệt vời, dai thơm không thua kém gì cách truyền thống. Nào hãy cùng vào bếp với mình nha. Đây là một trái dưa khô, đập ra làm đôi, lấy nước ra. Và bắt đầu mình nạo. Nạo dừa ra và dùng một cấp để chút nữa mình xên với đậu. Mình cần một bĩ đậu xanh đã lột vỏ khoảng 342 gram. Mình vo sạch và ngâm trong vòng 3 tiếng. Sau 3 tiếng mình đổ ra cho ráo và chuẩn bị đi nấu đậu. Cho đậu xanh vào nồi và cho nước ngập mặt đậu. Bắc lên lò và nấu đậu cho sôi. Nhớ lấy muỗng hớt bọt ra. Sau khi đậu sôi được 5 phút, mình đậy nắp lại và trắc vớt nước ra. Tiếp tục nấu đậu ở lửa thật là nhỏ trong vòng 10 phút. Sau 5 phút thì mình mở nắp ra và kiểm tra đậu và xới nó lên. Đậu sau 10 phút thì đã chín. Bây giờ mình cho 1/3 lon nước cốt dừa tương đương với 130ml. Khuấy cho đều lên, cộng vào 3/4 cốc đường, 1/4 muỗng cà phê muối và 1 chén dừa bào, khoảng chừng 1 cup. Quậy cho đều. Mình xên đậu ở lửa nhỏ cho đến khi hơi khô ráo giống vậy, nhưng mà đừng có khô quá. Bắt đầu tắt lửa và đậy nắp lại để cho nguội. Nhà mình có cây lá gai rất là xum xê, hái nhiều lần lắm rồi và vẫn còn tươi tốt. Hôm nay mình hái vào khoảng 120 gram lá. Mình tước đi cái cọng ở trong, rửa cho sạch. Cho nửa lít nước vào nồi. Cho vào nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh đường để cho nước sôi. Xong mình bỏ lá gai vô. Nhớ thỉnh thoảng trộn lá gai lên để cho nó chín cho đều. Sau 10 phút, mình tắt lửa và để cho nó nguội một chút. Khi hỗn hợp lá gai của mình nguội một chút thì mình bỏ vô cái máy xay và mình xay cho nhuyễn. Đây là một bị nếp khoảng nửa ký. Cho bột vào máy nhồi bột. Cái hỗn hợp hồi nãy mình xay ra được là 600ml, nhưng mà mình sẽ cho từ từ vào và kiểm tra đừng có để cho nhão quá. Cái nước lá gai của mình còn hơi ấm. Bạn nhớ là nhồi bột với nước hơi ấm như vậy thì bột mình nó sẽ dẻo hơn. Bật máy ở tốc độ số 2 và từ từ tiếp tục châm nước lá gai vào.
Và kiểm tra bột đừng cho nhão quá hoặc là khô quá. Cái hỗn hợp nước lá gai hồi nãy mình xay tổng cộng là 600ml, nhưng mà mình chỉ bỏ vô 500ml thôi. Sau 20 phút nhồi bột, bột của mình bây giờ rất là dẻo. Nó phải ướt át một chút giống vậy, đừng có để cho khô quá, tại chút nữa mình nhồi và mình làm bánh á, thì cái bánh nó sẽ rất là khô. Rất là dai luôn. Bây giờ mình sẽ bắt đậu ra từng viên nhỏ. Một gói đậu như vậy mình chia được 30 viên. Thấy không? Bột của mình rất là dẻo. Bây giờ mình sẽ chia bột ra 30 miếng để làm được 30 cái bánh ít. Sau đó mình lấy cái bì ni lông tủ cái mặt lại và làm từ từ chứ không khô thôi nó khô mặt. Mình cho ít dầu vào dưới đáy của cái khuôn silicone này. Nhớ là đừng có để bột cho nó khô quá, thì mình khó nắng bánh, với lại chút nữa mình hấp á, nó sẽ cứng đi. Thường bánh này mình làm mình để 2-3 ngày ngoài nhiệt độ phòng nó vẫn còn mềm và rất là dẻo. Cái miếng bột khi mình ép trên cái bàn tay của mình á, thì nhìn rất là mịn và hơi ướt át nhưng mà không có nhão, không có chảy nha bạn. Thường mình dùng cái khuôn silicone này để hấp bánh cho nó tiện. Mình còn ít lá chuối trong ngăn đá nên mình dùng cho nó hết. Bây giờ mình sắp bánh vô cái sửng để chuẩn bị đem đi hấp. Mình hấp bánh trong vòng 20 phút kể từ lúc nước sôi. Còn tính thời gian từ lúc bắt đầu mình bắt lên lò đó thì tổng cộng là 30 phút. Bạn thấy cái màu bánh ít lá gai có đẹp không?
Để thêm vài tiếng nữa thì cái màu xanh đậm sẽ chuyển qua thành màu đen. Bánh rất là dai. Để mình ăn thử một miếng coi. Bánh rất là dai và dẻo. Nhân đậu xanh thì rất là béo và độ ngọt vừa phải. Hy vọng bạn sẽ thử công thức này và nhớ cho mình biết cảm nhận của bạn nha. Đừng quên đăng ký kênh để đón nhận nhiều công thức mới. Vui lòng chia sẻ với gia đình và bạn bè. Hẹn gặp lại trong những công thức tới. Cảm ơn đã theo dõi. Chào tạm biệt.